Chào mọi người, và hôm nay chúng ta sẽ cùng quay trở lại sân bay Tân Sơn Nhất để xem là trong vòng khoảng 1 tiếng đồng hồ, từ khoảng 9 giờ sáng cho đến khoảng 10 giờ thì ở sân bay sẽ có những chuyến máy bay nào nha. Đặc biệt vào khung giờ này là những khung giờ cao điểm tại sân bay Tân Sơn Nhất, nơi mà các chuyến bay đến và đi cũng sẽ rất là nhiều. Còn bây giờ thì là 9 giờ rồi, cùng khám phá thôi, xem trong 1 giờ này sẽ có những chuyến máy bay nào. Bây giờ là 9 giờ sáng, chúng ta đang có chiếc Airbus A320 của hãng hàng không Vietjet. Chiếc máy bay đang đổ trên đường băng 25 trái, và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng xem là trong cái thời điểm mà giá xăng dầu đang tăng rất là cao và vé máy bay cũng rất là cao thì các chuyến bay đến và đi vào giờ cao điểm tại sân bay Tân Sơn Nhất có bị giảm sút không nhé, và có bao nhiêu chuyến máy bay, và cùng xem là trong vòng 1 tiếng đấy thì khoảng trung bình và bao nhiêu chuyến máy bay sẽ cất hạ cánh trong 1 giờ đấy. Bây giờ máy bay được lệnh cất cánh. Và đây là chiếc máy bay đầu tiên cất cánh trong khung giờ của chúng ta. Bây giờ thì chúng ta sẽ tạm thời rời xa chiếc Airbus A320 này để chúng ta tới với khu vực đường băng hạ cánh. Do là hiện nay thì là các chuyến bay đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất thì vẫn đang cất cánh ở đường băng 25 trái và hạ cánh ở đường băng 25 phải. Và bây giờ thì chúng ta đang tới với một chiếc Airbus A320, chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Cao Hùng, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và đây là chiếc máy bay hạ cánh trong khung giờ ngày hôm nay. Và bắt đầu video thì mọi người có thể để lại dự đoán là xem là trong khung giờ cao điểm từ 9 giờ đến 10 giờ sáng thì sẽ có bao nhiêu chuyến bay đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất không? Để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Còn bây giờ thì sau khi chiếc máy bay Airbus A321 của Vietnam Airlines hạ cánh thì chúng ta đã thấy ngay khu vực đường băng 25 trái chúng ta đang có một chiếc máy bay của hãng hàng không Vietjet Air, chiếc Airbus A321 Neo đã lên đường băng 25 trái và máy bay sẽ được lệnh cất cánh luôn. Và các quy trình cất và hạ cánh này thì phải được tuân thủ nghiêm ngặt theo sự hướng dẫn của Đài Kiểm soát Không lưu sân bay Tân Sơn Nhất đó mọi người. Chứ không phải là máy bay muốn lên và cất cánh lúc nào cũng được đâu, mà phải tuần tự theo sự hướng dẫn của Đài Kiểm soát Không lưu sân bay Tân Sơn Nhất. Và sau đó thì sau khi cất cánh xong thì sẽ phải theo sự hướng dẫn của Đài Kiểm soát Không lưu đường dài. Sau đó thì chuyển tiếp qua các hệ thống sóng radio khác nhau, chứ không phải các máy bay thì sẽ không phải là ngẫu nhiên mà được cất hạ cánh đâu. Và các bạn thấy đó, nhịp độ cất và hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất vào cái giờ cao điểm sẽ rất là nhanh, các máy bay sẽ tuần tự lên xuống liên tục luôn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới các máy bay hạ cánh tiếp theo nào. Và tiếp theo đây chúng ta đang có một chiếc máy bay Airbus A320-321 của hãng hàng không Vietjet. Chiếc máy bay đang về hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất, và khoảng cách và giữ khoảng cách đấy thì đều được phải giãn cách cho Đài Kiểm soát Không lưu. Và bây giờ là chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và mọi người thấy khi mà chiếc máy bay Airbus A320 của hãng không Vietjet Air hạ cánh thì ngay ở phía đường băng 25 trái chúng ta đã thấy được chiếc máy bay của Air Cambodia, chiếc Airbus A320 của hãng cũng đã lên đến đường băng 25 trái và sẽ cất cánh. Như vậy chúng ta đang có, tính tới hiện nay thì chúng ta đang có 3 chuyến máy bay đi và 3 chuyến máy bay đến. Và bây giờ thì chiếc máy bay của Air Cambodia cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Campuchia.
Hiện tại mật độ tại sân bay Tân Sơn Nhất, mọi người sẽ thấy được rằng các máy bay sẽ phải tuần tự cất cánh. Và tuần tự như thế này, khi mà một chiếc máy bay mà hạ cánh xuống đường băng thì sẽ có một chiếc máy bay cất cánh. Nhưng mà nhiều lúc thì sẽ có các máy bay sẽ tuần tự, không phải tuần tự đâu mà là thay nhau. Nhiều khi là sẽ cất cánh liên tục 2-3 chiếc, sau đó mới tới một chiếc hạ. Và sau đó thì 2-3 chiếc hạ thì sẽ có một chiếc cất cánh, là tùy vào thời điểm, tùy vào sức gió và tùy theo sự điều độ của kiểm soát viên không lưu. Còn bây giờ chúng ta sẽ tới với Airbus A321 của hãng không Vietjet Air đang bước vào hạ cánh. Và vào cái khung giờ buổi sáng như thế này, chúng ta sẽ thấy rất là nhiều máy bay của hãng hàng không Vietjet Air cất và hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và có những cái khung giờ sẽ có nhiều hãng hàng không sẽ là cùng bay cùng đến, và sẽ có nhiều khung giờ là hãng quốc tế tới thôi. Còn bây giờ thì chúng ta sau khi thấy chiếc Airbus A321 hạ cánh thì ngay đường băng chúng ta sẽ thấy một chiếc Airbus A321 khác của hãng hàng không Vietjet Air cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và qua đây chúng ta cũng có thể thấy được rằng là quá trình mật độ cất hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất nó đông đến như thế nào. Nó không phải là quá là bình thường như mà ở các sân bay nhỏ lẻ mà họ liên tục. Như trên màn hình chúng ta đây, ngay ở góc bên dưới phía bên tay phải đó mọi người, đã là sau khi chiếc Airbus A321 của Vietjet cất cánh thì chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines lên đường băng luôn và sẽ dừng chờ ở đây và sẽ chờ các máy bay cất và hạ cánh. Nếu mà không có thì được lại cất cánh tiếp theo. Và bây giờ chiếc máy bay cất cánh. Ngay sau khi chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay phía bên đường băng hạ cánh thôi thì chúng ta lại tới với một chiếc máy bay khác cũng đang bước vào hạ cánh. Như vậy thì chúng ta đang có tổng cộng là khoảng 5 chiếc máy bay hạ cánh, và chiếc máy bay này chúng ta cũng có 5 chiếc máy bay cất cánh. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh đường băng 25 phải là chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines. Ngay sau khi chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines hạ cánh thì chúng ta sẽ tới với pha cất cánh luôn ở đường băng, ngay đường băng 25 trái chúng ta cũng đang có một chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines đó, thì chiếc máy bay này sẽ được lại cất cánh luôn. Và chúng ta có thể thấy được rằng cái mức độ mà thời gian mà để một chiếc máy bay chạm bánh và một chiếc máy bay khác cất cánh luôn là thời gian rất là ngắn, trong tích tắc khoảng 1 đến 2 phút thôi. Và bây giờ chiếc máy bay Airbus A321 của Vietnam Airlines cất cánh. Và mọi người thấy đó thì cái này thì sẽ phải có tiêu chuẩn quy định, và thời gian cất hạ cánh thì các anh chị kiểm soát không lưu sẽ ở trên khu vực tháp điều khiển đó, họ sẽ có những cái hệ thống máy tính, máy móc và họ có thể nhìn được là các máy bay và khoảng cách của các máy bay nó như thế nào. Sau đó thì các anh chị sẽ ra lệnh cho qua sóng radio để phi công có thể nhận biết được rằng là mình được phép cất cánh hay là mình được phép chỉ lên đường băng và dừng chờ ở đấy thôi. Và mọi thao tác của phi công phải được theo sự hướng dẫn của đài kiểm soát không lưu. Chẳng hạn như chiếc máy bay về hạ cánh thì kiểm soát không lưu cũng sẽ cho phép hạ cánh thì cái máy bay mới hạ cánh. Còn bây giờ thì chúng ta đang tới với Airbus A320 của hãng không Thái Airways. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Bangkok, Thái Lan về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Và ngay sau khi chiếc máy bay của Thái Airways hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta đã thấy một chiếc máy bay Airbus A321 khác của Vietnam Airlines ở ngay trên đường băng luôn, và chiếc máy bay cũng được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Chúng ta sẽ thấy được rằng là đó, máy bay mới chạm và mình chỉ có tua lại một xíu thôi, là kéo cái ống kính lại một tí là chúng ta đã thấy máy bay Airbus A321 Neo này cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất rất nhanh luôn, đúng không? Và đó, mọi người thấy không, tuần tự nếu mà không có máy bay nào hạ cánh thì các máy bay tiếp theo sẽ xếp hàng và lên cất cánh. Và chúng ta đã thấy bóng dáng của Airbus A350-900 của Vietnam Airlines cũng đang tiến lên đường băng 25 trái rồi. Và các hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất, kể cả tiến lên đường băng hay là như thế nào đó, thì sẽ có hướng dẫn của đài kiểm soát không lưu. Và mọi người biết không, ở sân bay thì có sân bay như Tân Sơn Nhất thì sẽ có khu vực đài mặt đất này và đài kiểm soát không lưu và đài tiếp cận, nói chung là rất là nhiều luôn. Nhưng mà chúng ta đang tới với chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines và chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và do ở đường băng 25 phải chưa có nhiều máy bay về hạ cánh lắm, nên thế là các máy bay được lệnh cất cánh thì sẽ tuần tự khi mà đạt một cái khoảng cách nào đấy, khoảng 5-6 dặm gì đấy hay như thế nào đấy, thì các anh chị đài kiểm soát không lưu sẽ cho tiếp máy bay thứ hai cất cánh tiếp theo. Và đó là tuần tự tùy theo hướng gió và theo như các thông báo trên các màn hình của các anh chị nữa. Và mọi người thấy không, trong các khung giờ và khoảng từ 9 giờ đến 10 giờ thì các chuyến bay từ Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất cũng rất là nhiều luôn. Và các hãng hàng không của Đài Loan cũng như Việt Nam cũng sẽ có những cái chặng bay vào khung giờ này về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ là một cái khoảng thời gian mà các máy bay hướng từ Đài Loan về như China Airlines, chiếc Boeing 737-300ER cũng đang về hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Khoảng này thì sẽ là có những chiếc máy bay của China Airlines này, Eva Air này, Starlux và Cathay Pacific sẽ là những hãng hàng không châu Á sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất vào khoảng thời gian này. Bây giờ thì chúng ta sẽ thấy chiếc Boeing 737-300ER của China Airlines hạ cánh. Ngay sau khi chiếc Boeing 737-300ER hạ cánh thì ngay đường băng 25 trái chúng ta sẽ thấy đây là một chiếc Airbus A321 của hãng hàng không Vietjet, và máy bay sẽ được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất luôn. Và cái số lượng mà đi và đến mình sẽ để ở bên trên góc trái nha mọi người có thể theo dõi ở trên đấy, và để có thể mọi người có thể tiện theo dõi hơn. Bây giờ máy bay cất cánh rời khỏi sân bay. Và mọi người thấy đó thì chiếc máy bay Airbus A321 của Vietjet Air cất cánh thì chúng ta sẽ thấy ngay mình có để một cái màn hình ở bên tay phải góc dưới, đó là các chiếc máy bay khác cũng đang tiến lên đường băng 25 trái. Đó là chiếc ATR72-500 của Vasco. Sau khi mà chiếc Airbus A321 cất cánh thì chiếc ATR72 sẽ phải tiến lên và dừng chờ tại đây. Và nếu mà đủ khoảng cách an toàn thì máy bay được lệnh cất cánh, còn không thì nếu mà có một chiếc máy bay nào khác về hạ cánh thì máy bay phải dừng chờ. Còn bây giờ thì chúng ta đang thấy chiếc máy bay Airbus A320 Neo của hãng không Vietnam Airlines về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và chiếc ATR72-500 sẽ phải dừng chờ trên đường băng 25 trái. Như vậy chúng ta sẽ thấy được quy trình hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất nó không thể cất và hạ cánh song song được, mà sẽ phải tuần tự như vậy. Và sau khi chiếc Airbus A320 Neo của Vietnam Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay đường băng 25 trái đó chúng ta sẽ thấy chiếc ATR72-500 của Vasco sẽ chuẩn bị được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Côn Đảo.
Và chúng ta sẽ thấy được rằng đó, mình sẽ chuyển camera về ngay trước ATR72 luôn. Và mọi người thấy không, chưa đầy 30 giây là máy bay đã bắt đầu chuẩn bị tăng tốc, lấy độ cao và hướng về sân bay Côn Đảo luôn. Đó, rất là nhanh chóng luôn. Các anh chị đài kiểm soát không lưu cũng phải cực kỳ tập trung để hướng dẫn các máy bay đến và đi đó. Và cũng nói rằng nhiều bạn hỏi thắc mắc là học kiểm soát viên không lưu thì sẽ học ở chỗ nào? Thì Học viện Hàng không Việt Nam thì sẽ là nơi đào tạo các anh chị đài kiểm soát không lưu đó. Mọi người có thể liên hệ hoặc là tham khảo trên các website của trường Học viện Hàng không cũng có đó, hoặc là các trường quốc tế cũng có đào tạo luôn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A321 của hãng hàng không Vietjet, chiếc máy bay đang về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và đây là các khung giờ cao điểm, cũng như là vào cái khung giờ này thì các hãng hàng không Việt Nam hay là Việt Nam, Vietjet, Bamboo hay là tất cả các hãng không khác sẽ đổ dồn về sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều luôn. Chúng ta mới thấy được chiếc Airbus A321 của Vietjet hạ cánh thì chúng ta sẽ tới với Airbus A321 của Vietnam Airlines cất cánh. Như thế mọi người thấy không? Tất cả là các chuyến bay đến và đi cũng rất là nhiều luôn. Bây giờ máy bay cất cánh. Trong khi chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines cất cánh thì chúng ta đã thấy một chiếc máy bay rất đẹp của hãng hàng không Vietjet. Chiếc máy bay mang sticker kỷ niệm 50 năm thành lập quan hệ Việt Nam Pháp thì cũng đang ở đường băng 25 trái rồi. Và chiếc máy bay sẽ nhanh chóng tiến lên đường băng. Và chúng ta sẽ thấy được rằng đó, ở ngay phía sau còn rất là nhiều máy bay nữa. Đây là khung giờ cao điểm nên thế là máy bay xếp hàng rất nhiều luôn. Và do sân bay Tân Sơn Nhất là có 2 đường băng nhưng mà khoảng cách thì nó không quá rộng nên thế là không thể cất hạ cánh song song được, mà các máy bay sẽ phải tuần tự cất và hạ cánh. Trong đó chúng ta sẽ thấy được rằng khi một máy bay hạ cánh thì máy bay sẽ nhanh chóng, cái đường băng còn lại sẽ nhanh chóng cất cánh luôn. Và hôm nay chúng ta sẽ được thấy cái điều đó nó cụ thể hơn, rõ hơn. Và trong lúc mà chiếc máy bay Airbus A321 của của Vietjet chứ đang dừng chờ trên đường băng 25 trái thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay của hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways. Chiếc máy bay cũng đang nhanh chóng thực hiện chặng bay về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và máy bay cũng đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải trong điều kiện thời tiết cũng đang bắt đầu có gió rồi. Và cũng nói thêm rằng là do khoảng cách giữa hai đường băng cất và hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất nó không đủ đảm bảo theo tiêu chuẩn đó, nên thế là các máy bay sẽ phải tuần tự cứ như vậy thôi, là một chiếc chạm bánh như dạng hạn như chiếc Airbus A320 Neo của hãng không Sun Phú Quốc Airways chạm bánh xuống đường băng 25 trái, 25 phải chứ, thì đường băng 25 trái chiếc Airbus A321 Neo của hãng không Vietjet mới được lệnh cất cánh, chứ không thể nào là một chiếc hạ và một chiếc cất cánh song song được. Mình cũng được nghe nói cũng rất là nhiều về vấn đề là không cất cánh hạ cánh song song được. Thì tại sao? Thì mình có nghe một vài anh trong hàng không chia sẻ là nhiều khi nếu mà cất và hạ cánh song song với khoảng cách mà đường băng nó bị chưa đủ tiêu chuẩn thì nhiều khi là máy bay cất cánh đang cất cánh thì trong khi đó là một chiếc máy bay cũng đang bước vào hạ cánh, mà hủy hạ cánh cái là nó bị kiểu có sự xung đột với nhau về đường cất hạ cánh dẫn tới gây nguy hiểm, nên thế là phải đạt tiêu chuẩn thì mới được cất hạ cánh song song, còn không thì cứ phải tuần tự một cái cất một cái hạ.
Nếu mà chiếc hạ cánh mà không đảm bảo an toàn á, hay là như thế nào đó bay lên lại á, thì sẽ có khoảng trống, khoảng thời gian để phi công xử lý dễ dàng hơn, tránh va chạm với chiếc máy bay khác. Đó cũng là một nguyên nhân đó. Còn bây giờ thì chúng ta đang tới với một chiếc Airbus A320 của hãng không Vietjet. Chiếc máy bay đang nhanh chóng tiến lên đường băng 25 trái. Hiện tại do các máy bay mà về hạ cánh thì đang ở rất là xa, nên thế là các máy bay hiện tại ở đường cất cánh thì sẽ là các máy bay sẽ lên luôn và lên đường băng và cất cánh luôn. Khi mà đạt đủ khoảng cách thì các máy bay cứ thế mà cất cánh thôi. Đó cũng là một trong những điều mà mọi người sẽ được thấy rằng là không phải lúc nào cũng sẽ có một chiếc máy bay hạ cánh và một chiếc máy bay cất cánh. Nhiều lúc khi mà đường băng sẽ có nhiều lúc là máy bay về hạ cánh liên tục luôn nhưng mà không có chiếc máy bay nào cất cánh. Nhưng cũng có nhiều lúc như thế này sẽ là máy bay cất cánh liên tục luôn mà không có chiếc máy bay về hạ cánh. Và sau khi chiếc máy bay của Vietjet cất cánh thì ngay phía sau đó là chiếc Airbus A321neo cũng đang được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và mọi người thấy không, hiện tại thì trong khoảng trống như thế này thì sẽ phải vài chiếc máy bay đang tuần tự xếp hàng sẽ được lệnh cất cánh luôn, chứ không phải chờ nữa. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với pha cất cánh của Airbus A321neo của hãng không Vietjet, cất cánh ra khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và cũng sắp tới đây thì hãng hàng không Vietjet sẽ nhận thêm vài chiếc máy bay Airbus A321neo nữa mọi người, trong tháng này thôi. Và đó là chúng ta sẽ thấy được rằng hãng không Vietjet đang ngày càng phát triển cực kỳ mạnh mẽ. Họ nhận những cái loại tàu bay mới từ nhà máy bay sản xuất Airbus hay là Boeing hay là những hợp đồng khác của họ nữa. Đặc biệt là chúng ta đang rất là mong chờ những chiếc Airbus A330neo của hãng cũng như là Airbus A321XLR của hãng luôn. Và nghe nói khoảng từ tháng 8 đến tháng 10 thì hãng sẽ nhận những cái dòng máy bay hiện đại đó về đến đội bay của mình. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 trái, nơi chiếc ATR72-500 của Vasco được lệnh tiến lên đường băng. ATR72 là loại động cơ hai cánh quạt và cái tốc độ bay thì cũng sẽ chậm hơn động cơ phản lực một xíu. Nên đấy khi mà các chiếc máy bay ATR72 về hạ cánh thì cũng sẽ có một cái khoảng dài hơn để họ có thể về hạ cánh hoặc cất cánh an toàn hơn. Nên thế mọi người cứ để ý đi, khi những chiếc ATR72 về thì sẽ có một khoảng thời gian nghỉ rất là xa, hay là cất cánh vậy thì sẽ có một cái khoảng nghỉ rất là dài, các máy bay phải dừng chờ tại vì ATR72 bay cũng rất là chậm. Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh cất cánh của chiếc ATR72-500 của Vasco. Do ATR72 là một trong những máy bay khu vực thôi, bay rất là ngắn từ thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo hay Cần Thơ hay Nha Trang thôi, nên thế họ lấy đà cũng rất là nhanh. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Airbus A321 của Sun Phú Quốc Airways, một hãng hàng không đang rất là mạnh mẽ. Và đang có rất là nhiều sự đồn đoán rằng là sắp tới đây Sun Phú Quốc Airways sẽ nhận những chiếc Airbus A330-200 về đội bay của mình. Nhưng mà các thông tin thì hiện tại đang rất là nhiều thông tin nhưng mà chưa có một thông tin nào chính xác cả về thời điểm mà hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways sẽ nhận Airbus A330-200. Nên thế mình sẽ cập nhật khi có thông tin mới nhất nhé. Còn bây giờ chiếc Airbus A321 của hãng hàng không Sun Phú Quốc cất cánh. Và máy bay của chúng ta đang cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Chúng ta sẽ thấy được rằng là ở sân bay Tân Sơn Nhất là một trong những cái sân bay hoạt động rất là nhộn nhịp nhất Việt Nam. Và các chặng bay quốc tế đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng rất là nhiều, nhưng mà trong các khung giờ thôi nhé. Nhưng mà thông thường thì các khung giờ khác thì sẽ là các máy bay nội địa. Nhưng mà nội địa vậy thôi chứ mà các máy bay sẽ cất cánh liên tục luôn mọi người. Chưa có một khoảng thời gian nghỉ nào nhiều đâu. Thông thường nếu mà khoảng thời gian vắng ở sân bay Tân Sơn Nhất sẽ là từ khoảng 10 giờ cho đến khoảng 3-4 giờ sáng thì là khoảng thời gian vắng nhất tại sân bay Tân Sơn Nhất. Chứ còn ban ngày đến đêm là liên tục như thế này luôn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Airbus A321neo của hãng không Vietjet, chiếc máy bay đang lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và mọi người cứ chú ý mình sẽ có phần đếm ở ngay phần trên
phía trên bên tay trái đó, là mọi người cứ chú ý ở trên đấy, mình sẽ có tổng hợp cho mọi người biết được rằng là có bao nhiêu chuyến máy bay đến và đi tính tới thời điểm hiện tại. Và mình sẽ làm trong 1 tiếng như thế này để có thể mọi người thấy được rằng cái mật độ hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất cái ngày đang là bình thường như thế này, nó đã đông như thế này, thì chưa kể đến ngày lễ Tết nó sẽ đông như thế nào nhé. Còn bây giờ máy bay Airbus A321neo của hãng không Vietjet cất cánh. Và qua những video này mình cũng muốn truyền tải cho mọi người thấy được rằng là các hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất nó không phải như mọi người nghĩ rằng là máy bay sẽ phải cất cánh đúng giờ. Mọi có thể phải bị chậm khoảng 15-20 phút do cái mật độ hoạt động tại sân bay rất là lớn. Chưa kể các hoạt động thời tiết như là mưa, bão, gió, sấm chớp nữa thì cũng sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến các hoạt động bay luôn mọi người. Nên thế mọi người nhiều khi cũng phải thông cảm cho hãng. Hãng thông báo thời tiết, mọi người có thể trong nhà ga mọi người có thể thấy được rằng là thời tiết ok mà sao lại máy bay như thế này thế kia, nhưng mà thực ra nhiều khi á, ở điều kiện thời tiết tại sân bay á, nó sẽ khác xa so với chúng ta ở bên trong nhà và bên ngoài trời, nó sẽ khác rất là nhiều. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay rất đẹp của hãng hàng không EVA, chiếc máy bay màu sơn của Hello Kitty đang bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải. Và trong khung giờ này thì hãng không EVA sẽ tới rất là đúng giờ luôn mọi người. Khoảng tầm này là EVA sẽ tới chiếc đầu tiên và khoảng 11:30 sẽ là chiếc thứ hai. Và ngay trong khi chiếc Boeing 737-300ER hạ cánh thì chúng ta đã thấy chiếc Boeing 787 Dreamliner của Vietnam Airlines tiến lên đường băng 25 trái. Và mọi người thấy không, cứ tuần tự như vậy thôi. Và bây giờ chiếc máy bay Boeing 787 của Vietnam Airlines cất cánh luôn. Mọi người thấy không, lên đến đường băng, lấy thẳng tâm đường băng là cất cánh. Nên thế là các hoạt động như thế này, đây là một ngày bình thường nhé, chưa kể các ngày lễ, ngày Tết nữa thì hoạt động nó còn nhộn nhịp hơn rất là nhiều luôn. Và đằng sau là các máy bay sẽ xếp hàng rất là nhiều, âm thanh cực kỳ rộn rã luôn. Và bây giờ máy bay cất cánh. Và đây là ngày thường thôi mà thời gian xếp hàng cũng đã phải 5-10 phút các máy bay mới cất cánh được, bị chậm 5-10 phút đó mọi người. Thì chưa kể ngày lễ Tết thì chúng ta sẽ thấy được nó chậm bao nhiêu nữa khi mà các máy bay xếp hàng rất dài luôn. Có một đợt mà ngày lễ gần Tết á, mọi người sẽ thấy rằng 10 mấy chiếc máy bay xếp hàng trên đường lăn luôn. Là lúc đấy thì thời gian sẽ bị chậm rất là nhiều. Nên thế mọi người nhiều khi cũng phải thông cảm cho hãng nhá, chứ cũng không phải lúc nào cũng là hãng cố tình là dồn chuyến như mọi người đồn đoán như hiện tại đâu. Nhưng không phải như vậy đâu. Và ngay sau khi chiếc Boeing 787 cất cánh thì chúng ta sẽ thấy được rằng chiếc Thai Air, chiếc Airbus A320 cũng được lệnh tiến lên đường băng 25 trái luôn. Và chiếc máy bay sẽ lấy thẳng tâm đường băng với khúc cua 90 độ đây. Đây là cua 90 độ này mọi người, phi công sẽ lên lấy ngang và bắt đầu cua 90 độ để thẳng tâm đường băng luôn. Và sau khi mà được đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho phép cất cánh thì máy bay sẽ tăng tốc cất cánh. Còn bây giờ máy bay cất cánh nào. Và ước tính sơ bộ vào buổi như thế này thì sẽ phải là khoảng từ 37 đến 38 chuyến máy bay cất hạ cánh liên tục tại sân bay Tân Sơn Nhất trong một khung giờ như thế này. Để mọi người có thể hình dung rằng các chuyến máy bay đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất mà cái mật độ cất cánh lớn như thế này á, đây mới là ngày thường đấy nhá, đã là 37-38 chuyến bay cất và hạ cánh rồi đó, là một cái con số rất là lớn rồi. Chưa kể ngày lễ Tết thì số nó còn lớn hơn nữa. Và nhất là những cái đợt trước mình có làm những cái video đó, mọi người sẽ thấy được rằng cực kỳ khủng khiếp luôn. Còn bây giờ Airbus A350-900 của Vietnam Airlines hạ cánh.
Và qua đây mình cũng muốn truyền tải thông điệp rằng là mọi người cũng có thể dành chút thời gian để có thể nghiên cứu về hàng không, cũng như là để biết rằng là các chuyến bay chậm trễ chuyến thì nó sẽ có những cái nguyên nhân như thế nào, và một trong những cái nguyên nhân đó là sự chậm giờ do tắc giao thông ở sân bay thì nó sẽ như thế nào và có thật không. Thì đây là một trong những cái ví dụ điển hình cho mọi người sẽ thấy được rằng là các máy bay nó sẽ phải liên tục như thế này, và khi mà đông quá thì máy bay phải dừng chờ. Đó là cũng là một cái những yếu tố mà gây chậm chuyến, gọi là chậm chuyến delay đấy. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A321neo của hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất nào. Hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways hiện tại thì đang có những cái đợt tuyển tiếp viên hàng không rất là rầm rộ. Mọi người có thể lên trang web của Sun Phú Quốc Airways để có thể là muốn làm một tiếp viên hàng không cho hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways cũng có thể apply được đó. Nghe nói phúc lợi cũng rất là nhiều đấy. Và mọi người thấy không, đây là một trong những cái quang cảnh mà ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng rất là đông, và các máy bay đến và đi cũng rất là đông như vậy. Và sắp tới đây thì hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways cũng sẽ nhận thêm những dòng máy bay mới về nữa đó. Và bây giờ thì ngay sau khi chiếc Sun Phú Quốc Airways cất cánh thì ngay đường băng hạ cánh chúng ta đang có một chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines bước vào hạ cánh. Đó mọi người thấy không? Liên tục như vậy luôn, mà như vậy thôi đó mà còn bị ách tắc, gọi là quá tải ở sân bay đó. Thì những cái ngày lễ Tết nó sẽ như thế nào thì mọi người cũng có thể tưởng tượng được đó. Và cũng muốn nói với mọi người rằng là những chuyến máy bay mà giả sử như bay mà vào khung giờ sáng sớm á, thì tại sao nó đúng giờ? Tại vì ở khung giờ sáng sớm sẽ vắng hơn, và khung giờ bắt đầu từ trưa như thế này đổ về đến chiều là sẽ ngày càng đông, nên thế là thời gian sẽ bị chậm chuyến ở một sân bay á 5 phút thôi, thì ở các sân bay tiếp theo sẽ là 10 phút, 15 phút, 20 phút, là sẽ kéo dài cho đến buổi chiều tối. Thì buổi chiều tối thường sẽ là những chuyến bay delay nhiều hơn so với ban ngày, nhưng mà bay những cái chuyến chiều tối á, thì sẽ là những khung giờ tới nhận khách sạn check in thì sẽ là tốt hơn, đúng không? Đó là những cái sự nghịch lý khá là thú vị. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với các máy bay đang cất hạ cánh tại đường băng 25 trái sân bay Tân Sơn Nhất, và chúng ta đang tới với chiếc Airbus A321. Thì ngay khi chiếc máy bay Airbus A321 này cất cánh á, thì ở khu vực đường dẫn lên đầu đường băng 25 trái thì cũng có một chiếc máy bay khác của hãng không Vietjet đang tiến lên. Và mọi người thấy không, đó đây là thời gian thực đây này, đó một chiếc máy bay cất cánh thì sẽ một chiếc máy bay sẽ dần dần tiến lên như vậy. Và ở bên đường băng 25 phải sẽ là một chiếc máy bay bước vào hạ cánh. Sau khi chiếc máy bay hạ cánh thì xong sẽ đến chiếc máy bay cất cánh. Đó, nó cứ tuần tự như vậy, mà đấy là tuần tự mà mọi người thấy không, đây là một sự điều khiển cực kỳ logic của các anh chị kiểm soát viên không lưu đấy. Học kiểm sát viên không lưu khó không mọi người nhỉ? Mình nghe được nhiều sự chia sẻ của rất là anh chị làm kiểm sát viên không lưu, nghe nói học cũng rất là khó khăn và vất vả, cực kỳ căng thẳng luôn. Và học đã khó nhá, thi vào cũng đã là một cái khó khăn thêm nữa, thi vào điểm số rất là cao luôn. Và đặc biệt là ngôn ngữ tiếng Anh cũng là một trong những ngôn ngữ bắt buộc phải rất là giỏi. Còn bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A321 của Vietjet cất cánh sau khi chiếc máy bay kia hạ cánh đó. Và mọi người có thể thấy được rằng là cái mật độ mà cất hạ cánh lớn như thế này thì mọi người sẽ biết được rằng là vào buổi chiều nữa thì còn đông hơn nữa. Đây là buổi sáng là đa số các chuyến máy bay sẽ đi thôi, còn khi mà về á thì mọi người sẽ thấy rằng là máy bay sẽ rất là đông. Biệt hơn là nếu mà những hôm mà nào mà như đợt gần đây á mà mưa gió bão bùng á thì máy bay sẽ bay vòng trời rất nhiều luôn. Và lúc đấy cũng là ảnh hưởng tới mọi người ở những chuyến bay tiếp theo đấy, rồi là mọi người sẽ không được bay đúng giờ đâu, do các hoạt động mà điều kiện thời tiết máy bay không thể hạ được trong điều kiện thời tiết gió lớn như thế được, thì không hay là mưa mù thì mọi người sẽ thấy được rằng máy bay sẽ bay vòng trời trên bầu trời rất là nhiều. Còn bây giờ thì chúng ta trở lại với đường băng hạ cánh, nơi chúng ta có Airbus A330neo của Starlux, một hãng không 5 sao tới từ Đài Loan.
Và bây giờ là gần 10 giờ trưa rồi. Chúng ta sẽ thấy bắt đầu là các máy bay đang đến rất là nhiều luôn. Nhưng mà trong khoảng này chúng ta sẽ thấy được hơn 30 chuyến bay cất và hạ cánh rồi đó. Một con số rất lớn luôn, để chúng ta thấy được rằng là hoạt động tại sân bay nó sẽ lớn như thế nào. Còn bây giờ thì chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines cất cánh. Và nói thêm rằng để gọi là quan sát được máy bay cất hạ cánh như thế nào, mọi người có thể sử dụng phần mềm FlightRadar 24 nha. Đây là một trong trang web hay là những cái app để mọi người có thể theo dõi máy bay, cũng rất là tiện lợi luôn. Và có rất là nhiều trang web khác nữa mọi người có thể tham khảo nha. Và bây giờ là hai chuyến bay cuối cùng, một chuyến hạ cánh, một chuyến cất cánh, và chuyến Philippines sẽ là chuyến cất cánh lúc 10 giờ sáng. Như vậy thì chúng ta đã có một tiếng đồng hồ để có thể ngắm máy bay cất và hạ cánh. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với bảng tổng hợp. Và bây giờ là chuyến máy bay tiếp theo của Vietnam Airlines bước vào hạ cánh. Và đây là chuyến máy bay hạ cánh cuối cùng trong khung giờ đếm của chúng ta ngày hôm nay. Chúng ta sẽ thấy được rằng là hôm nay thì các chuyến đến sẽ ít hơn chuyến đi do vào khung giờ vào buổi sáng. Buổi sáng thường là các chuyến bay cất cánh đi là nhiều hơn so với các chuyến đến. Sẽ cất cánh đi thì sẽ nhiều hơn khoảng 5-6 chuyến thôi chứ không quá là nhiều đâu. Nhưng mà đa số thì sẽ như vậy. Và ngay sau khi chiếc Airbus A321 này hạ cánh đường băng 25 phải thì chúng ta sẽ thấy được rằng chiếc Airbus A321 của hãng không Philippines Airlines cũng được chuẩn bị được lệnh cất cánh được khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Manila, Philippines. Và đây là một trong những chuyến máy bay cuối cùng trong khung giờ ngày hôm nay của chúng ta, và chúng ta sẽ thấy được rằng đây giờ là 9 giờ 59 phút rồi và chiếc máy bay bắt đầu cất cánh nào. Và trong khoảng thời gian nữa thì sau khi chiếc máy bay này cất cánh, mình sẽ làm một cái bảng tổng hợp để cho mọi người thấy rõ rằng là các chuyến máy bay đến và đi vào khoảng thời gian bao nhiêu và trung bình cất hạ cánh là trong bao nhiêu phút nhé. Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này. Và hiện tại thì còn rất nhiều chuyến máy bay khác nữa đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng đang xếp hàng vào, do khung giờ bắt đầu 11 giờ đến 12 giờ là các chuyến bay quốc tế cũng như là các chuyến máy bay nội địa bắt đầu quay ngược trở về hạ cánh cũng rất là nhiều. Nhưng mà chúng ta sẽ thấy lấy khoảng từ 9 đến 10 giờ thôi. Và hôm nay chúng ta có 24 chuyến cất cánh và 15 chuyến hạ cánh. Như vậy chúng ta tổng cộng có 30 chuyến máy bay cất và hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất trong 1 giờ. Như vậy mọi người thấy là nhiều hay là ít? Và trung bình cứ khoảng 1 phút 32 giây sẽ có một máy bay cất hoặc hạ cánh tại sân bay. Tần suất hoạt động như thế này là một tương đối nhộn nhịp đấy. Và mọi người thường nghĩ rằng là ở sân bay cứ phải 5 phút mới có một chuyến máy bay cất và hạ cánh, đúng không? Nhưng mà thực tế ra thì khoảng 1 phút 30 giây sẽ có một chuyến bay cất hạ cánh đấy. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Tại vì những cái lời bình luận động viên của mọi người cũng là động lực giúp mình phát triển hơn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.